Cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Tàu hũ đường là món mà mình rất là thích. Mình cũng hay làm cho gia đình mỗi dịp mà có tụ tập. Tại vì đây là món mình có thể chuẩn bị trước. Cách làm cũng rất là dễ. Mình hướng dẫn các bạn cái cách làm theo kiểu truyền thống. Và mình sẽ thử nghiệm hai cái loại chất kết đông để cho các bạn có thể lựa chọn là cái khẩu vị của mình theo cái hướng nào. Nhiều bạn nói là mình nấu mà không có ớt bọt nó sẽ bị rỗ. Thật ra tàu hũ bị rỗ không phải là vì lý do đó nha. Trước tiên thì cái chất lượng của đậu nành các bạn kiếm mua thì rất là quan trọng. Ở chỗ Phương thì chợ châu Á có bán, nhưng mà Phương vẫn mua ở chợ của người Đức, những cái cửa hàng chuyên bán những cái đậu nành hữu cơ. Đậu nành loại ngon là cái hạt của nó căng phồng, nó không có bị xám, không bị khô, không bị méo mó hoặc là héo. Cũng không cần cái hạt nó phải quá to đâu các bạn. Chất lượng đậu nành sẽ quyết định là bạn sẽ bắt được bao nhiêu nước sữa đậu nành, và cái protein ở trong sữa đậu nành sẽ quyết định là nó sẽ kết đông hay không. Đậu nành thì mình phải rửa cho thật là kỹ, vo như là các bạn vo gạo vậy đó, sẽ giúp cho cái hạt đậu nở trương và hút nước tốt hơn. Phương sẽ ngâm qua đêm 8 đến 10 tiếng nước lạnh nha. Còn nếu mà ở nơi các bạn ở mà khí hậu oi bức mà nóng á, các bạn có thể cho nước vào và mình ngâm ở trong tủ lạnh. Đừng có ngâm nước nóng cho nó nở thật là nhanh. Phương biết một số bạn làm như vậy, ngâm nước nóng, nước ấm trong vòng 4-5 tiếng. Nhưng nếu các bạn có thời gian nên ngâm qua đêm và ngâm nước lạnh để hạt đậu nó có thời gian nở từ từ và hút nước. Mình phải rửa lại thật là sạch, tại vì cái nước sữa này là cái nước mình sẽ ăn, nên nó chất lượng của cái nước sữa rất là quan trọng luôn. Khi mà xay sữa đậu nành thì cái phân lượng Phương đưa cho các bạn thì nó không có xa lạ đâu. Các bạn cũng đã từng nghe qua rồi. Cứ 100g đậu nành khô thì mình dùng 1 lít nước. Có nghĩa là tỷ lệ nước trên đậu là 1:10. Tất nhiên một số bạn sẽ làm tỷ lệ 1:8, 1:9. Nhưng mà các bạn phải điều chỉnh lại cái chất kết đông. Còn ở đây là Phương hướng dẫn cái cách chuẩn nhất, có nghĩa là tỷ lệ 1:10. Khi mà mình xay thì bạn đừng có cho nước cùng một lúc. Mình xay mà mình phải chia ra làm nhiều đợt. Mỗi lần mình cho nước cho ít thôi. Xay nó mịn thì mình mới từ từ đổ thêm nước vào. Cái cách xay đậu và vắt nó cũng y như là cái cách mà mình lọc cua đồng để bạn làm riêu cua vậy đó. Cái cách lọc cũng rất là quan trọng, nó quyết định là bạn sẽ thu được nhiều chất sữa. Lọc qua một cái túi lọc, cái túi này mình mua ở Hàn Quốc nó rất là khít đấy các bạn. Nên khi mà mình lọc không có nhiều bã đậu nó bị rớt ra ngoài. Và mình đừng có vội vắt, mình phải ma sát nhồi bóp ở bên trong cho nó ra chất sữa nhiều rồi mình mới vắt nha. Thao tác đây làm kỹ, làm tốt thì bạn chỉ cần cho nước và vắt 2 lần là nó sạch rồi các bạn. Và khi mà mình vắt lần 2, cho nước mình cũng cho từ từ. Và Phương cũng thường hay để ngâm khoảng chừng 10-15 phút như vậy trong cái máy xay sinh tố trước khi mình vắt lần 2. Phương biết là đây là cái công đoạn mà khi mình xem video hướng dẫn là nó chán nhất luôn, nhưng mà nó cực kỳ là quan trọng. Các bạn nên xem và lưu ý những cái mẹo, những cái bí quyết mà Phương chia sẻ. Đây là cái xác bã đậu rất là khô. Phương đã thu được hôm nay, nếu mà ngâm tốt và vắt đúng kỹ thuật, Phương thu được 200g đậu khô, mình thu được 2 lít 360 sữa. Coi như là kỹ thuật vắt đúng thì cái sữa mình thu được ít nhất nha, nó phải nhiều hơn 10% so với cái lượng nước mình dùng. Có nghĩa là ban đầu Phương dùng 2 lít để mình xay, thu được sữa là 2 lít 3, 2 lít 4. Này bây giờ quan trọng nè, mình sẽ cân ra đúng 1 lít sữa, tại vì cái chất kết đông sẽ tính trên 1 lít sữa. Một số bạn thì xay xong xuôi rồi cứ đổ vô rồi nấu tiếp, nhưng mà các bạn phải cân lại cái thành phẩm sữa của mình là bao nhiêu, tại vì cái chất kết đông thì nó sẽ tính trên 1 lít sữa. Trước tiên Phương dùng thạch cao phi. Này là mình mua ở Việt Nam, ở bên Đức, ở trên Amazon thì Phương thấy cũng có bán nha. Nhưng mà cái túi của nó rất là to. Bạn kiếm trên Amazon thì mình gõ từ khóa tên hóa học của nó gọi là calcium sulfate. Liều lượng là 3g trên 1 lít sữa. Nếu bạn có cái cân tiểu ly như Phương càng tốt. Còn không thì 3g là 1 teaspoon. Phương thì không có thích cái cách dùng teaspoon để cân những cái nguyên liệu này, nó không có chính xác các bạn. Mình phải đi kèm với bột bắp. Các bạn dùng bột bắp, bột sắn dây hoặc là bột gạo đều được. Trọng lượng sẽ gấp đôi lượng bột thạch cao phi, có nghĩa là
6 gram. Khi bằng đo bột bắp bằng những cái muỗng teaspoon thì nó sẽ là 2,5 muỗng. Hai nguyên liệu bột này mình pha để sẵn thôi chứ bạn chưa có đụng đến nó. Bây giờ mình phải đi nấu sữa sôi. Khi nấu sữa, Phương khuyên các bạn là có cái nhiệt kế để mình đo đúng cái nhiệt độ, tại vì thạch cao phi rất là dị ứng với cái nhiệt độ mà không có chuẩn. Nếu bạn nấu nhiệt độ quá nóng hoặc là không đủ nhiệt thì nó sẽ không có đông hoặc là bị rỗ. Khi nấu sữa mình luôn để mắt và khuấy liên tục để không bị khét, để lửa trên trung bình tí xíu thôi. Sữa đậu nành nó có tạo một cái hiệu ứng gọi là sôi giả các bạn. Nó thấy lăn tăn bọt khí nhưng mà thực sự là nó chưa phải là 100 độ C đâu. Bạn phải nấu đến 100 độ C khoảng chừng 5 phút cho chín kỹ. Sau đó mình sẽ hạ xuống nhiệt độ thấp và cho nó nguội bớt khoảng 80 độ C. Khi sữa đã nguội xuống khoảng 80 độ C thì mình sẽ pha cái phần thạch cao phi và bột bắp với 30 gram nước. Cho vào nồi cơm điện. Sữa mình đã để nguội về 80 độ C. Đổ vào nồi và đổ dứt khoát mạnh, đổ từ trên cao. Mình phải cố tình tạo bọt. Cái bọt này mình có thể vớt bỏ nó nên không sao hết nha các bạn. Để hỗ trợ cho cái việc kết đông thì thạch cao phi cần cái nhiệt độ ấm và nó sẽ hạ không quá đột ngột, cho nên mình sẽ gắm cái nồi cơm điện để cái chức năng giữ ấm, warm, keep warm đó các bạn, khoảng chừng 15 đến 20 phút. Sữa Phương nấu thì các bạn thấy này, cái đế nồi nó rất là sạch, không có bị khét. Mình phải đứng và mình khuấy thỉnh thoảng nha. Sau thời gian ủ trong nồi cơm điện thì Phương sẽ rút dây điện ra, để yên trong nồi cơm điện như vậy khoảng thêm 15 phút nữa. Các bạn sẽ hỏi là tại sao phải cho thêm bột bắp. Bột bắp nó sẽ giúp cái việc giữ nước cho tàu hũ để không có ra nước quá nhiều. Nhưng mà nếu các bạn chỉ dùng thạch cao phi không vẫn được nha. Phương thấy trên mạng chia sẻ một số cái cách làm là cho cái lượng bột bắp có thể là gấp 10 lần lượng bột bắp Phương dùng luôn. Nhưng mà khi đó thì cái độ mịn của đậu hũ nó sẽ ăn theo cái kết cấu theo cái kiểu khác các bạn. Cái này là nó rất là mềm, nó mịn, nó tan trong miệng luôn. Còn cho quá nhiều bột bắp thì giống như là các bạn ăn pudding vậy đó. Cái cảm giác đó thì không phải là cái vị truyền thống. Các bạn thấy không, nó mịn từ trên xuống dưới luôn. Phương thấy một số bạn làm thì nó chỉ mịn bên dưới, bên trên thì rất là rỗ. Cái rỗ đó là do các bạn sử dụng quá nhiều thạch cao phi. Và sữa đậu nành khi nấu nó không có đạt cái nhiệt chuẩn mà cái thạch cao phi nó yêu cầu. Cái phần nước đường và nước cốt dừa Phương hướng dẫn các bạn ở cuối video. Phản ứng kết đông nó diễn ra nhờ vào cái ion calcium kết hợp với protein của đậu nành. Nếu các bạn mua sữa đậu nành mà gói sẵn trong siêu thị, những cái loại mà các bạn mua về uống thì thường là protein nó không đủ cao như cái cách mình tự vắt, thì sữa nó cũng rất là khó đông. Hoặc là nếu các bạn chỉ ủ trong một cái nồi bình thường mà không có nhiệt thì thời gian nó đông cũng lâu hơn. Và thạch cao phi thì không có thích nhiệt độ nó bị hạ quá đột ngột. Các bạn thấy nè, sữa nó vẫn rất là lỏng. Nhiệt độ ấm của sữa đậu nành không chuẩn thì cũng ảnh hưởng đến cái sự kết đông. Cho nên bạn cần phải dùng cái nhiệt kế để đo đúng cái nhiệt độ của sữa nha. Cái cách thứ hai là mình sẽ dùng đường nho. Đường nho thì bạn dễ dàng mua được ở trên Amazon hơn là các bạn mua thạch cao phi. Bạn chỉ gõ từ khóa là GDL, viết tắt cho glucono-delta-lactone. Ái ngại khi mua những cái sản phẩm này trên Amazon thì họ thường bán theo một cái túi 1 kg mà xài chừng nào cho hết. Liều lượng dùng là 2,5 gram trên 1 lít sữa. Phương cũng để 30 gram nước để mình hòa tan với đường nho trước khi mình đổ vào sữa. Sữa cũng vậy luôn, mình cũng nấu đạt 100 độ C lăn tăn trong 5 phút. Sau đó thì mình sẽ để nhiệt độ nguội xuống. Cũng giống như cái cách đầu, nhiệt độ không được quá 85 độ C, chỉ khoảng 80, 82 thì các bạn có thể đổ cái hỗn hợp đường nho đã pha với nước vào. Đường nho chỉ pha với nước khi các bạn sẵn sàng nha, đừng có pha sớm để ở đó là nó sẽ bị chua. Phương không có vớt bọt để cho các bạn xem là mặc dù không vớt bọt thì những cái bọt này trong cái quá trình kết đông nó sẽ tự vỡ hết thôi. Và ở bên dưới thì nó cũng mịn rất là bình thường, chứ không phải là mình làm đậu hũ bị rỗ tại vì mình không vớt bọt đâu.
Nếu không dùng nồi cơm điện thì mình dùng cái nồi gang có cái đế dày thì giữ nhiệt rất là tốt. Mình đổ thẳng đường nho vào nồi, khuấy vài ba vòng, đậy nắp lại và để yên. Cách làm cách đông của đường nho là thực ra nó là một cái chất axit. Khi kết hợp với protein thì nó sẽ tạo sự kết đông. Tuy nhiên nếu mà các bạn làm thấy có bị rỗ và sần sùi, đặc biệt khi ăn có cái vị chua, hậu vị chua, thì do các bạn dùng cái đường nho hơi bị lố, cũng như là nhiệt độ sữa quá nóng hoặc là quá nguội. Thì hai cái cách tạo cách đông hôm nay Phương giới thiệu thì nếu các bạn có hai cái chén để kế bên nhau ăn thì bạn sẽ cảm nhận được là cái cách dùng đường nho dù có làm chuẩn cấp mấy nó vẫn có chút xíu cái hậu vị chua mà người tinh ý mới biết nha. Còn làm thịt cao thì không cho cái hậu vị chua. Thịt cao thực sự là đúng là cái vị của truyền thống. Phương xin nói thêm là cái sữa mình bắt được thí dụ như là 2,4 lít thì bạn phải lấy 2,4 lít nhân với cái phần trăm chất tạo kết đông. Nước đường thì mình đưa cái công thức cho các bạn nấu đủ cho 200g đậu nành là mình dùng 350g đường mía, 100g gừng, 500g nước. Cái gừng này mình phải rang trên cái nồi cho nó khô để bớt đi cái vị nồng cay. Cho chút xíu muối. Bạn cứ nấu và xên trên lửa vừa, lửa nhỏ để cho cái nước đường nó kẹo lại. Một số bạn thì có thể là pha thêm nước bột năng để cho cái nước đường nó có cái độ sệt sệt. Nhưng mà bạn có thể dùng nước đường nguyên chất cũng được. Thực sự là cái nước đường nấu đậu hũ nó phải rất là ngọt, có thể là tỷ lệ đường và nước là 1:1 đó các bạn. Nước cốt dừa thì đối với nửa lít nước, ở bên Phương chỉ có cái loại nước cốt dừa trong hộp nha. 500g thì mình sẽ dùng 2% bột, có nghĩa là 10g. Trong đây Phương pha là 5g bột bắp và 5g bột gạo. Cho vào cái lượng nước gấp 3 lần lượng bột để hòa tan với bột trước. Khi mà nước cốt dừa sôi lăn tăn thì mình rưới từ từ cái hỗn hợp bột này vào đây. Phương hy vọng rằng cái video này không có làm cho các bạn bị rối giữa những cái phần trăm chất kết đông. Thực sự là rất là đơn giản, các bạn có thể vào trang web nhà Phương đọc kỹ lại công thức. Phương có ghi liều lượng rất là rõ. Trên mạng tham khảo thì nó có những cái con số phần trăm sai lệch chút xíu, nhưng mà cái đó là do cái nồng độ đặc cái sữa bạn bắt như thế nào. Chúc các bạn làm thành công. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm hàng tuần. Chào tạm biệt.